Are we live yet? Hello everybody, are we live? Ủa đang live hả? Có ai coi không? Quý vị có coi, có thấy, có nghe được không? Can you see me? Can you hear me? If you're watching from the United States, let me see a 1. If you're watching from Vietnam, well, good morning Vietnam. Let me see a 2. Canada 3, Australia 4. You know. Để coi. Sao? Bây giờ sao? I see a lot of familiar names. Một nè. Very nice. Chị Minh Châu từ Virginia. Okay, very good. So I see some ones. Jam, có người từ Canada nè. Hello. Khuê hả? Leyna có một cậu tên Khuê. He is my favorite cậu luôn á. Okay. Very nice. More than one person from Canada. Wow. I love that music. Hello, everybody. Hello, everybody. Trời ơi, finally we see a 2. We see a 2. Good morning, Tuyết Nhung tại Việt Nam. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Hello there, Donald. Very nice. Hello, everybody. Hello. Okay, rồi. Nhạc nó đi nè. Okay. Well, we have an interesting video tonight. Tại sao? Thì cái chủ đề là quý vị thấy rồi phải không? Nhiều lúc khi mà những người mà bán bảo hiểm á, sometimes á, mình phải kiếm một người mà mình trust. Còn như không á, nó hơi mệt là tại sao? Họ nói mình không có biết là họ đang nói sự thật hay không. Nhưng nhá, tuần vừa rồi đó, Leyna có một người khách hàng. Người khách hàng đó đi nói chuyện với một agent khác. Thì cái agent đó, trời ơi là she nói. Mà hồi trước giờ quý vị biết không, Leyna đã từng nói là nè, if you want me to talk to your agent, if you want me to talk to your CPA, if you want me to talk to your accountant, if you want me to talk to your tax preparer, your financial advisor, Leyna sẵn sàng để nói chuyện với họ. Sẵn sàng để nhìn lại cái hợp đồng, để là explain everything. No one has agreed to yet. Nhưng mà that's how I am. Okay? Ai cần thắc mắc gì, I'm gonna talk to them. Thì Leyna cũng nói với cái cô này là nói thì bây giờ có gì đâu. Cái người đó thắc mắc gì gặp để Leyna explain, tại vì I can see that she doesn't know what she's talking about. Okay? Nhưng it's the other stuff that she said. Khi mà mình làm việc á, mình phải nói về facts, okay? Facts. Facts là gì? Tiếng Việt kêu là gì? How do you say facts in Vietnamese? Yeah. Nhưng mà khi mình làm business, khi mà mình làm cái gì mà nó quan trọng á, mình cần biết cái facts, cái sự thật, cái mà mình you know, facts. Còn mấy cái kia thì I don't care. Mấy cái kia là màu mè, mấy cái kia ai muốn đi xấu, ai muốn nói gì đó, that doesn't matter. Tại vì khi mà mình lo những việc mà nó rất là quan trọng, nó ảnh hưởng đến tương lai của mình, đến tài chính của mình, okay? Không phải cho mình thôi mà cho con cháu của mình luôn đó. Then you need to look at the facts. Because I don't care about anything else. And if you're a good consumer, you shouldn't either. Bằng chứng không? Bằng chứng là evidence cưng. Bằng chứng là evidence. Thấy không? Đó, nè, thấy không? Leyna đang học tiếng Việt nhưng mà cái đó là mình biết đó nha. Bằng chứng là evidence. Facts là chứng minh. Chứng minh hả? Không phải chứng minh là cái verb hả? Hello, Miss Vina. And I love your face. So thank you. So facts. Facts quý vị biết rồi. Bây giờ thật sự nếu mà biết dịch qua tiếng Việt là chết liền luôn. Nè, còn cái cô này ha, viết tiếng Việt mà không có dấu làm sao ta học. So you know what I'm talking about though. You know. So I want to, nên Leyna làm cái video này và thực sự có sự gì đấy? Cái cô khách hàng ấy nói là yeah, chị làm đi, em muốn chị làm. So that's why I'm doing it nha. So I have her permission to. Và the reason why I'm sự thật là reality. Reality là sự thật. Okay? Reality. So, I don't know.
Facts là sự thật cũng không luôn. But maybe tiếng Việt cái từ đó nó không có giống như tiếng Anh. Nhưng mà ai mà kiếm ra được cái từ đó, được tô phở nha, được tô phở. Okay. So I have her permission and I'm going to show you some things, but it's so funny. Okay? Of course, as you know, this video is for educational purposes only, not meant to be taken as specific legal, tax, or investment advice. Everyone is different. If you need a consultation, it's free. I don't charge people anything. I try to help you. If you have something for me to look at, email me. Okay? Very easy. Okay. So, quý vị nè, họ nói cho cô này, làm cô này sợ luôn. Thực tế, that's what, okay. Thực tế, còn trời ơi cái cô Amy này, không có dấu mà you spelled it wrong too. Thành thật là không, thành thật là khác, ha, thành thật là khác nữa. Wow, I love language. Oh my gosh. Okay. So let me show you. So this is, okay. These are things the other agent said. Things the other agent said, you guys. Here's the first thing the other agent said. Cái người kia nói là Leyna làm việc không có tâm. This means in English that I work without a conscience, that I am doing business without a conscience. Okay. That's what the other agent said about me. Thưa quý vị, mặc dù Leyna đã nhìn rất là nhiều hợp đồng, nó không có make sense một chút nào. Mình nhìn mình biết rõ là cái kiểu này là họ là làm tiền thôi chứ nó không có make sense. Nhưng mà guess what? Leyna chưa bao giờ dám mở miệng ra mà nói trời ơi cái người này gạt chị đó, cái người này làm việc không có tâm chút nào. No. Họ làm việc sao mình không biết, mình chỉ biết mình thôi. Và mình chỉ biết nhìn con số. Mình chỉ biết là so sánh. Cái đó mình làm được nhá. Còn I don't waste my time. I don't need to go badmouth people. Và Leyna đã từng nói với khách hàng, because sau khi mà họ thấy, oh my gosh, họ đóng tiền mười mấy năm bây giờ lỗ quá trời. Họ giận lắm. Họ tức. Họ buồn. Họ bực mình. Nhưng mà Leyna khi nào cũng nói, không phải là cái người mà bán cho mình là họ có ý xấu đâu nha. Mình đừng có nghĩ như vậy. Có thể là họ không hiểu. Còn như nếu mà quý vị đi một cái chỗ này, họ chỉ bán một cái sản phẩm đó thôi. That's all you're gonna get. Và có thể khi đó quý vị, cái lối sống mình khác. Sau cái này cái nhu cầu của mình nó thay đổi thì mình cần cái hợp đồng nó khác thôi. Okay? Chứ không phải là Leyna nói là cái người kia gạt quý vị đâu nha. Nhưng mà you should ask them. Như vậy là Leyna encourage người khách hàng trở lại với người agent cũ, hỏi. Và tại vì quý vị không biết nên hỏi gì, nên nhìn con số nào, nên I show you. I say nào bây giờ chị hỏi anh nó lại. Cái tiền tôi đóng vào là như vậy phải không? Cái tiền mặt của tôi bây giờ là có bao nhiêu? Chị hỏi đi. So anyway là cái người kia đó nói là Leyna làm việc không có tâm, đó là một. Hai, cái người đó nói là whole life là một cái loại bảo hiểm nha quý vị. Cái người đó nói là whole life là bảo hiểm tốt nhất cho mọi người. Really? Không có cái gì mà tốt nhất cho mọi người hết. Ngoài ra hơi thở nè. Hơi thở mình hơi cần. Đồ ăn cũng là chưa chắc chắn là tại vì not all food is good for everybody, phải không? Hơi thở và nước. Không, nhưng mà ánh nắng mình cũng cần nữa nào. Nhưng mà nothing is good for everyone. That's crazy. It just... Thì có mấy người này họ không có mắc cỡ, họ nói những cái câu này. Thì Leyna mới hỏi lại như vậy ha. Hay là cái chỗ cổ làm chỉ là bán cái sản phẩm đó thôi? Maybe. Có lẽ như vậy không? Tại vì nếu Leyna thấy quý vị cần term, I can get you term. If you need whole life, I can get you whole life. If you want an IUL, I can get you an IUL. Nên Leyna phải coi là cái gì mà
phù hợp với mình. Còn như nếu mà mình chỉ bán bún thôi, mà người ta tới, người ta order cơm tấm, mà mình nói trời ơi đừng có ăn cơm ngon gì đâu mà ăn. It just, come on, really? Đó, là như vậy đó. Next thing that person said. Cái cô đó nó nói là hãng bảo hiểm của cổ á, là tốt nhất trên cả nước Mỹ luôn. Well, I don't know. I don't think so. Mình đừng có nghĩ là mình nghe cái tên nó quen quen là cái hãng đó là tốt hoặc là tốt nhất đâu. You can't think that way. Right? Và tốt nhất theo cái I mean, how do you measure that? Tại vì quý vị biết sao không? Cùng hãng nhưng mà hai người agent làm việc nó khác nhau. Nên that sounds silly. Silly tiếng Việt nói sao? To me that's silly. Okay, next one. Cái người agent đó nói là IUL là nguy hiểm nhất và nó là một cách để gạt khách hàng. Rồi. Thì những ai mà chưa biết thì Leyna cũng nói bây giờ để quý vị biết nè. Mà nha, Leyna dám những cái gì Leyna nói, I say it publicly. Đó, có muốn ai kiện, muốn ai complain gì đó, it's in video, not that it's there. Okay? Nhưng mà những người tổng thống, những cái business lớn như là Nike và Disney và all these big companies, JCPenney, okay? Những người tổng thống đó, những cái hãng lớn đó, nó xài cái kế hoạch that operates like an IUL để grow cái tiền của họ. So, nếu quý vị nghĩ là mấy ông đó, mấy hãng đó nó ngu á, ok. Nhưng mà cái sản phẩm này it's not new. It's not new. Nó use cái tax code. Nên quý vị có ai mà ra ngoài nói là 401k là một cái mà để gạt đồng bào không? No. That's a tax code too. Right? Yeah, okay. So anyway, that's what she said. And then she said là vì bảo hiểm IUL không tốt nên công ty của cô không bán luôn. Tiếng Anh có câu là sour grapes. Sour grapes là sao? Sour grapes là cái câu chuyện như vậy nè. Có cái con, I think it's a fox. Fox tiếng Việt nói sao cũng không biết luôn. Không biết bên Việt Nam có cái con đó không? Do we have foxes in Vietnam? Anyway. So there was a fox and he tried to get grapes. Okay? Grapes nó mọc. Thì cái con này nó nhảy lên, nó muốn ăn, nó nhảy lên nó muốn ăn. Nhưng mà nó nhảy không có vói được. Thì nó ăn không được. Thì khi mà nó ăn không được, quý vị nó nói sao không? Nói, those are sour grapes anyway. Là sao? Nó ăn không được, nó chê chua. Bởi vậy tiếng Anh có cái câu như vậy. Là mình không biết, nhưng mà tại vì mình không được nên mình chê. Yeah, that's what that is. Tại vì hãng của cổ không bán cái sản phẩm này. Nên cổ nói là tại vì nó không tốt nên công ty không bán. Cũng là vô lý luôn. Nhưng mà sau khi Leyna nói chuyện với cái cô khách hàng này đó, thì mình cũng giải thích. Và thực sự mình được ghét cái mà qua về thì cổ nói là chị làm việc không có I don't have that time. Bởi vậy I just said, listen em có câu hỏi gì đó chị show em nào. Cái người đó muốn gặp chị gặp luôn. Nhưng mà mình phải deal với những con số đàng hoàng. Mình nhìn, mình thấy, mình đọc. Ok? Cái đó mình làm được. Còn cái mà ai muốn nói gì, really, kệ họ. I don't have time for it. I don't. Fax là gì? Con cáo hả? Wow, chưa bao giờ nghe luôn á. Oh, it's so cute. Con cáo.
Chị Michelle nói là con trồn là khác rồi. Wow, so cool. Fox là cáo. I learned something. I love it when I learn something. Ok, rồi, trở lại với chương trình nha. Ok. Thì Leyna biết chắc chắn là có rất là nhiều người bán bảo hiểm nhưng họ không hiểu. Okay? They don't understand it. Bảo hiểm nó rất là, it's actually very complicated. Cái hợp đồng á. Nên có nhiều người họ, they don't even understand it themselves. Okay? Có thể là họ nắm cái general là ok, bây giờ họ đóng bao nhiêu, được tiền tử mấy nhiêu, and then that's it, rồi họ được commission bao nhiêu. Sometimes it's very general. Còn như nếu mà nói mà tiếng Anh kêu là get into the weeds, ok, là mình kéo ra từng cái, mình hỏi từng câu, mình coi từng số, nhiều người không biết. Ok, so I'm going to show you. So cái cô kia cổ nhìn cái illustration của người khách hàng của Leyna, rồi cô nói nè. She says, hey, coi nè, 66 tuổi là em sẽ mất everything, em mất tiền luôn nè. So I want to show you, okay? Nè, bây giờ Leyna là remove cái tên của cổ rồi. And I want to show you what she's looking at. Thì cô nhìn, cô thấy cái chữ lapse, thì cô nói nè, mất hết nè. Thì lapse does mean you lose everything. That's what it means. Đúng là vậy, lapse là hết hợp đồng. Nhưng mà guess what? She không biết what she's looking at. Tại vì sao? She phải nhìn cái này. Cái hàng này nó nói là guaranteed 0%. Là sao? Để Leyna giải thích để quý vị, mình nhìn cái hợp đồng của mình biết ha. Cái này là nếu từ cái năm đầu, cái cô khách hàng này là năm này là 41 tuổi đó. Từ năm đầu đến năm 26. So if in 26 years she không có lời một đồng. If the market crashes every year, zero, she không có được một đồng. Then the hợp đồng sẽ hết ở tuổi 66. Đúng như vậy. Nhưng mà it means if the market crashes every year. I don't know if she knew what she was looking at. So, khi đó mình mới hỏi, when is the last time the market crashed 5 years in a row? Never. Chứ đừng nói 20 mấy năm mà thị trường Mỹ sụp mỗi năm. Nhưng mà nếu cái đó xảy ra, thì cái hợp đồng này nó sẽ bao cái cô này đến 66 tuổi là hết. Okay. She should have been looking at this. Bên này đó là nó nói là nếu thị trường, okay, if it averages 5.97%, đó là thấp thua 6% luôn quý vị ơi. Thì dưới này là những cái con số mà she can expect. Of course it's not guaranteed. Okay? Of course it's not guaranteed. Nhưng mà it is a realistic look at your investments. Còn như, by the way, now that you know what to look at, when you look at this, okay, khi mà quý vị thấy bên này là 5.97 ha, nó rất là conservative. Sau này mà thị trường nó do better, thì cái cô này sẽ được nhiều tiền hơn. That's how it works. Còn như nếu cái người đó cho mình một cái illustration, và trên này nó rất là cao. Nó là 9 chấm mấy nè. Ok, 8 chấm nè. You have to be careful. Tại sao? That means you have to average that much. You have to make that much to see these numbers. So if someone gives you an illustration with a very high interest rate, that's actually not good. So, nhiều người Việt Nam mình họ không có hiểu, họ nghĩ là bên kia tôi được 9%. No, quý vị ơi. You don't get 9%. You don't get 8%. You get whatever you get. Meaning, with whatever index, when it performs for you, it performs for everyone else in that same index. They're not guaranteeing you 9.95%. They're showing you an illustration of what your money would look like if you made that much. Okay? Rồi.
Learn how to read an illustration. So, for quý vị là khách hàng mà còn thêm, if you're an agent, please learn how to read an illustration. Learn how to read an illustration before you try to explain it to anyone. Because if you explain it and you don't know what you're looking at, you know what that's called? It's called irresponsible. They trust you. You're an agent. So know what you're talking about or don't talk. That's what I say. So I'm going to show you how to read an illustration. Each company đó, cái illustration nó khác nhau. So they're not all the same. They look a little different. But you will be able to figure it out. Okay? So I want you to see this. Very easy. Year là năm số 1, năm số 2. The year of the policy. First year, second year, third year. Next comes your age. So far, so good. Next comes your age. Then comes premium outlay, okay? This is the annual premium. That's how much you're paying per year. That's what annual means. Annual loan outlay means the money you're taking out. Remember, this is if you make nothing. Thị trường sụp mỗi năm nè. Quý vị không được một đồng tiền lời nè. And this one is the illustrated, okay, the illustrated rate. If you average 5.97%, this is what you're going to make. Thì nếu mà quý vị biết gì về the stock market and investment, thường trong cái thời gian mà 10 năm đó, thường thị trường nó average là từ 8 đến 10%. Okay? Trong đó là khi mà mình kể average là có những năm nó sẽ sụp. Có những năm nó sẽ lên cao. Okay? So, 8 to 10% is an average. Nên khi mà Leyna làm một cái hợp đồng mà nó chỉ là 5.97, chưa đầy 6%, it's called being conservative. Okay, how do you say that in Vietnamese? Nên mình cái gì mình cũng làm là nó trung bình thôi, mình làm nó conservative để sau này nếu mà thị trường lên, quý vị được nhiều tiền hơn, quý vị mua cho Leyna một ly trà. Okay? Còn Leyna không làm việc như mấy người khác ha. Mình làm cho cái tiền lời nó cao thiệt cao để mình thấy số nó đẹp thiệt đẹp. Rồi mình mua, họ mua. Họ mua rồi 10 năm sau cái tiền họ không có được như vậy. Nhưng mà có cái tội nghiệp, tội cho mấy cái hãng nha. Mấy cái hãng bị mấy người khách hàng chửi, nói là hãng bảo hiểm nó gạt tôi. Nhưng mà thật sự, no, it's in writing. Mình không có structure đúng. Hồi trước, họ hứa đâu trên trời. That's what that means. Okay. Conservative là thận trọng. Wow. Chưa bao giờ nghe luôn. Thank you, em. Okay. So I want to show you this policy. Đây là của cái cô mà bị người kia nói xong rồi cô sợ nha. So I want to show you full screen it so that you can see it. See, she's 41 years old. Okay? And the first year, trong này là 33.000. Tại sao? She trả 2.000 một tháng. She sẽ đóng 2.000 một tháng. Như vậy là một năm là 24.000. So $2,000 a month, that's $24,000 a year that she's contributing. Plus, she's going to roll over $9,000 from her old policy. Okay. I do rollovers every week. Almost every day I do rollovers. Tại vì sao? People are stuck in policies that they paid so much money in. Now their cash value is below what they paid. And the death benefit is low. Okay? So roll over the cash that you have in your old policy, we're going to roll it over. It's an exchange. You're going to roll it over into a new product that's going to earn interest with the index with the market. That's what that means. So let's look at it. And look at this. She's done at age 64 because she told me she wants to retire at 65. Okay, so she stops paying after age 64. See, after that is zero. You see that?
And in fact, she starts taking income. She starts collecting income at age 65, and it's tax-free, y'all. 102.000 nha, 102.516 đồng mỗi năm miễn thuế. That's what that means. That's $8,543 a month. By the way, this is sức khỏe trung bình thôi. Standard health, because I don't know what her health is going to be like. That's why I showed it that way. And, that's not what you want. Oh, that's not what you want either. It's a conservative rate. It's a conservative rate. Okay? Very good. Very, very good. All righty. What else? Oh, so I wanted to show you more, just in case that new agent or that other agent is watching. Okay, so here, look. Đây là her age nè. So, all the way down to 110. She's still collecting. Oh, not done yet. Look. No more premiums. Okay, that's what that means. 0. No more premiums. And that's the annual tax-free income. Okay? Look. 119. God bless her. If she lives to 119, she vẫn lấy cái tiền này ra được nè. Cái này là mình figure out là lifetime luôn đó. And if she lives to 119, look, her death benefit is $4.6 million. The cash that she has to take out, even though she took out all that cash every year, will be $4.2 million. Còn bên policy value là if she took no money out, okay? Như vậy là mình cứ đầu tư, mình để trong đó cho nó grow, mình không lấy tiền ra. Thì đến 119 tuổi là trong này là 38 triệu rồi đó. That's how you read an illustration. That's what those numbers mean. Oh. I love this. I love this so much. Whole life gives you 3%. 3% tiền lời trong một cái hợp đồng whole life. Okay? Thì họ hay nói là ôi nhưng mà bên này là chắc ăn mình cho 3%, bên kia thị trường sao mình đâu biết. Đúng, thị trường sao mình không biết. Nhưng thị trường normally 8 to 10%. Mà bây giờ cho tệ lắm nha. Cho nếu mà khách hàng quá trời sợ. If you get so nervous you don't want to do indexing, even though you are guaranteed you cannot lose your principal, you can't. Each year you have the interest, you credit, you lock it in. And if the next year thị trường sụp, you crash, you're not going to go backwards because the market crashed. This is not a 401k. This is not an IRA. This is not stocks. Nhưng mà if you want to, you can put your money into a fixed account. Take a look at this, you guys. Fixed account. Okay, thường fixed account là nó thấp hơn khi mà mình muốn đi với thị trường nha. Fixed account bên này là 5.25 nè. So if she wants fixed, I can give her fixed. 5.25%, baby. What else? What else? Let me tell you what else. You can put all of your money into there. You can put some of your money into there, and we can change it every year. But guess what? It only works when you have an agent who's paying attention. An agent who's going to do annual reviews. Nè, Phát là người khách hàng kể như là đầu tiên của Leyna luôn đó. I did an annual review for him. Even though là trong những cái năm đầu, cái annual review nó không có quan trọng. Tại vì đây là cái long term. Nhưng mà I still look at it. Okay? So, again, cái hãng bảo hiểm là một cái. Nhưng mà cái người agent rất là quan trọng. Tại vì sao? Nếu họ bán cho quý vị rồi, then you never talk about it again. Một là họ hơi sơ sài. Nhưng mà hai, mình là người khách hàng, mình phải có những cái đòi hỏi chứ. Tại sao mà họ không gọi mình cũng lờ lơ luôn.
So that's your fault. Nói đừng tức nha, đừng giận nha. That is your fault. As a client, tại sao quý vị không có đòi hỏi gì vậy? Hay là tại vì quý vị ngại? Do not ngại. Rất là nhiều khách hàng của Leyna đã bị lỗ nhiều đó. Okay? Mà nhiều lúc họ rất là ngại. Họ không muốn hỏi lại cái người cũ. Nhưng mà I always tell them, okay? Nè, con số nó như vậy đó. Nhưng I encourage them, talk to your old agent. Compare it. Ask them. If you don't believe me, I want you to ask them. Còn như nếu mà quý vị ngại, không muốn nói chuyện với người agent, call up the company. 1-800, call the company. Ask them. How much have I paid into this policy? How much cash value do I have? Right? Nhiều người khi họ mua, họ nghĩ là, oh, I'm only going to pay for 20 years and I'm done. No. I have had clients who, tại sao hồi mua họ nói là đóng chừng này thôi mà bây giờ nó tiếp tục, nó vẫn là bắt tôi đóng. You know why? Tại vì tiền lời quá trời thấp. Mỗi năm, mỗi tháng nó kéo ra gần hết cái tiền mặt của mình luôn. Nên mình phải đóng để giữ hợp đồng. Okay? So a lot of whole life that has happened to them. And then there's different kinds of whole life. And for some people it's okay. Nhưng mà I talk to a lot of people là cái tiền họ đóng vào so với cái tiền mặt, cái tiền đóng vào đã nhiều rồi. Nhưng mà nhiều lúc cái death benefit quá trời thấp luôn. Mà họ mua hồi họ trẻ tuổi. Nên hồi đó thì thấy hồi đó thấy 100,000 thấy wow, that's a lot of money. Not anymore, it isn't. And you pay trong này mấy chục ngàn rồi mà cái tiền tử nó 100,000 thôi thì what is that, right? So anyway, that's what that agent said, okay? So then you have to ask yourself, tôi có nên đổi hay không? Đây là những cái lý do mà maybe mình cần đổi nha. So here are reasons you need to change. If you got married, if you got divorced, if you had children, if your income changed. Cái thu nhập mình mà thay đổi á, mình cần thay đổi cái policy của mình. Did you sell your home? Did you purchase a home? Okay? When you purchase a home, your assets have changed. Your policy should be protecting your assets. Như vậy là mình có tài sản nhiều thì cái tiền bảo hiểm mình phải cao. Okay? Nên nếu mà quý vị có tài sản có hơn 1 triệu đồng, nhưng mà cái tiền tử 100,000, that's... What are you doing? And then sometimes you just have the wrong type of policy. Maybe hồi trước mình trẻ tuổi, mình không có tiền. Mình mua term. That's okay. That's the good thing and the right thing to do. Nhưng mà sau này, okay, lập gia đình. Bắt đầu là có con. Mua nhà. You have a business maybe. It's no longer the right type of policy for you. Nhưng mà two things you should look out for. Okay? 2 điều mà quý vị cần chú ý khi mà mình đổi nha. Một cái là contestability. Cái này ai mà dịch ra được tiếng Việt mà nghe cho nó hay á, Leyna sẽ là đãi quý vị đi ăn một tô bún bò Huế đó. Tô ngon, tô lợn á. Tô bún bò Huế lợn, thịt lợn nè. Trong đó phải có một chút mầm ruột đàng hoàng nè. Contestability. What is it? The first 2 years of any new policy is very important. Tại sao? Nếu quý vị mua một cái hợp đồng bảo hiểm nhân thọ và mình có cái claim trong 2 năm đầu, okay? Một là bệnh hoạn, 2 là mình mất gia đình mình là muốn là lãnh cái từng tiền tử nha. Trong cái 2 năm đầu đó, cái hãng bảo hiểm nó có quyền trở lại coi cái application, mình có nói láo gì về cái sức khỏe mình không, okay? Nó sẽ kiểm soát và nếu mà nó kiếm ra là quý vị có nói láo, nó sẽ không đền cho gia đình. That's called contestability. Nhưng, this is a big nhưng.
if. This is a big if. Sau 2 năm rồi, it doesn't matter. Sau 2 năm rồi, it doesn't matter. Nên, nếu hồi xưa quý vị nói láo, mình không có hút thuốc, nhưng mà nó đã sau 2 năm rồi, quý vị đừng có lo. It's done. You're okay. Và nếu mà mình không có nói láo gì về sức khỏe của mình thì it doesn't matter anyway. Phải không? Đã từng có trường hợp nha. Đã từng có trường hợp là cái người đó là người ông chú hay ông cậu gì đó của người bạn của Leyna. Okay, I told this story before, I'm going to tell it again. Ông đi khám, ông find out là ông bị ung thư. Thì ông gọi cho cô cháu hay cô gì đó mua bảo hiểm nhân thọ liền. Thì hồi cái thời buổi đó nó chưa có vô trong cái system. Thì mua được cái policy. Rồi 6 tháng sau ông mất. Ông mất thì hãng bảo hiểm nó kiểm soát lại. Thì sau khi đó nó mới thấy. Tại vì now it's in the records. Nó thấy là ông biết là ông có ung thư trước khi ông mua bảo hiểm. Nên nó không đền cho gia đình. Okay. So contestability. Nhưng nếu mình không nói láo thì you have nothing to worry about. Okay? Nếu mình không có giấu gì về cái sức khỏe của mình á. Okay? Nếu mà hồi trước mà nó mà biết mình như vậy nó không cho mình á. Okay? That's what they're going to ask themselves. Then you have nothing to worry about. Second thing you need to look at is surrender fees. So surrender fees là sao? If you quit, if you close your policy, normally it's in the first 10 years, you have some surrender fees. Okay, so when you buy a new policy, that time frame starts over. So a lot of agents mà không có muốn lose cái business á, họ nói là, ủa, như vậy mình là start over hả? Tại sao mà start over vậy? That's not good. Như vậy mấy cái fee đó. Quý vị phải nhìn lại. Surrender fees only matter if you quit. Nên nếu mà quý vị mua một cái hợp đồng mới, mình không có ý là hủy, then the surrender fees don't matter. Nên đừng có để cho người ta dọa mình, làm cho mình sợ. Rồi làm cho mình đưa ra những cái quyết định mà nó không có best cho mình nhá. Yes là có surrender fee. Nếu mình hủy sớm, mình sẽ mất tiền. Nhưng mà nếu mà mình mua, mình không có ý để hủy, then it doesn't matter. Okay. Nhiều lúc sometimes Leyna gặp khách hàng, họ có cái hợp đồng cũ mà nó chưa có quá cũ, okay? Maybe nó mới 8 năm thôi. Nhưng mà mình nhìn vào mình thấy là bad rồi đó. Thì họ hủy, họ sẽ mất tiền. Nó có cái surrender charge. Nhưng mà guess what? Leyna sẽ là I make up for it. Okay? Maybe bây giờ surrender charge nó 1.000 mấy. It's okay. Because you know why? Bây giờ I got you a new policy. Sau này mình lấy ra tiền mặt. Okay? Cái giá trị bây giờ nó lớn hơn cái hợp đồng mới. Giá trị gấp mấy cái kia. Cái kia maybe tiền tử mình 100.000. Nếu mà mình hủy bây giờ mình mất 1.000. Nhưng mà bây giờ bên hợp đồng mới cũng trả tiền whatever. Nhưng mà sau này, okay? Bây giờ cái tiền tử mình 800.000 thì sao? Nên mình phải biết suy nghĩ là okay, cái lợi bên này cái lợi hơn không? Chứ đừng có vì nghĩ mà bây giờ nó có cái bây giờ mình hủy bây giờ mình mất tiền. And so sometimes people think this. Họ nói nếu mà như vậy thôi bây giờ là tôi sẽ đợi khi nào mà nó hết cái fee đó. Okay. Bây giờ thêm 2 năm nữa, mỗi tháng mình phải đóng nha. Rồi mình đóng nó tiếp tục nó kéo tiền, nó kéo cái charge cái fee. Khi đó họ mới nói that's right, đúng rồi. Mình đang tiến 1.000 này, nhưng mà nếu mà mình tiếp tục thêm 2 năm nữa, mình phải đóng vào thêm 4.000 nữa. See, you have to know how to do the math. Okay? Rồi. Churning. I bet. Hình như là bảo đảm là 99% người bán bảo hiểm người Việt Nam chưa bao giờ nghe cái này. Nhưng mà có thể làm là có.
Churning is the practice of persuading a policyholder to replace a policy for the sake of earning a new commission. Như vậy là người agent cũ nha. Nói chuyện với người khách hàng và là khuyến, is that a word? Là mình persuade cho người đó là mua qua một cái hợp đồng mới. Nhưng mà thực sự họ làm như vậy để họ earn cái tiền commission thôi. Okay? Hồi trước người ta làm rất là nhiều luôn. Nhưng bây giờ đó quý vị ơi, bây giờ đó nó có những cái rules và regulations, nó có những cái law để là prevent những cái như vậy. Okay? So through the state insurance departments and also the National Association of Insurance Commissioners. Okay? So they've established procedures that life insurers and agents and brokers must follow so that you don't take advantage of people. It's about time. Nên khi mà mình replace đó, nó có rất là nhiều cái question người agent phải trả lời. Nó có những cái formula trong đó. Và nếu hợp đồng mới không có lợi hơn cho khách hàng, nó sẽ không cho mình đổi. You cannot exchange and replace if it's not better for you. Okay? Phát nói là contestability là điều tra hợp đồng để tìm điểm gian lận. Maybe. Thật sự là trong đó nó làm như vậy. Nhưng mà Phát, bây giờ em muốn đi ăn bún bò Huế phải không? Anytime em, bây giờ em mà không có kiếm cái đó ra chị cũng đãi mà. Anytime em, just tell me, let's go. Rồi. So find a professional that you trust to do what's best for you. To do what's best for you. So how do you do that? Well, one, you make sure that they're not just selling one thing and so they tell you it's good for you. Remember what we call that? Hammer and nail. Hammer and nail. Okay? Hammer and nail. Ông xã Leyna có cái câu tiếng Anh mà hơi hay use. Là khi mình là cái búa đó, mình nhìn cái gì nó cũng là cái đinh đó. Right? Mình mà búa nhìn cái gì cũng đinh hết. Cái gì muốn đập trên đầu. But what if you're not a đinh? What if you're not a nail? What if you're screwy? What if you're a screw? Okay? So no hammer and nails here. No hammer and nails. Nhưng mà nếu mà quý vị quyết định là sẽ thay đổi cái hợp đồng của mình đó, here's what you can expect. Cái hãng cũ sẽ gửi cho quý vị một lá thư. The existing carrier will send you a letter. And they're going to use words that might scare you. Thì trong cái lá thư đó, nhiều người Việt mình không có đọc hết, hoặc là không biết đọc, hoặc là đọc không hiểu. Nhưng mà họ thấy những cái chữ này tự nhiên họ sợ nè. Tax. Fees. Nên họ quýnh lên. Nên Leyna nói cho quý vị biết, cái này là standard operating procedure. Hãng nào nó cũng vậy thôi. Khi nào mà ai mà sắp sửa đi qua hãng khác, nó sẽ gửi một lá thư để nó giữ mình lại. Và trong lá thư đó, nó sẽ nói là quý vị có biết không, có thể là cái tiền, trong cái hợp đồng tiền nào mà mình có thể là bị thuế. Và nó sẽ nói là hợp đồng của quý vị nếu mà hủy sớm có thể là bị fee đó, coi chừng đó. Nên khi mà mình không có biết, mình đọc, mình không hiểu, mình sợ. You will not owe taxes. Một, mình phải lời mới owe chứ. So unless you made gains, you're not going to owe taxes. One. Two, you're doing a 1035 exchange. Mình roll over qua một cái hợp đồng mới. So you're exchanging it. You're not going to owe taxes. So don't let that scare you. If you have a question, call your new agent up and tell them. Let them explain it. Okay? And fees. Yes, the fees, surrender fees. I told you about those. So yeah, maybe sometimes mình đổi, mình sẽ chịu mất. Nhưng, and I'll show you later, thà mình mất một chút bây giờ,
Chứ không á ha, quý vị phải đợi thêm bao nhiêu năm nữa mới hết cái tiền fee đó. Nhưng mà trong cái thời gian đó mình phải đóng thêm. Mà đóng thêm là cái tiền mình nó vào cái fee rất là nhiều. Nên the longer you wait, the more you may lose. Okay, so let's be smart about this. Thứ hai, the old agent may call you. This is very important. Tại sao? Wow, mình mua bảo hiểm 10 năm rồi, người đó chưa có là nói chuyện mình về cái hợp đồng mình đó. Chưa bây giờ luôn á. Maybe, nếu mà mình hên, maybe sometimes họ gọi, họ hỏi thăm, họ coi là trong nhà mình sao, bây giờ có thay đổi gì không, là tại vì họ muốn bán mình thêm. Nhưng họ không có coi cái hợp đồng của mình. Họ không thay đổi một cái gì hết trong 10 mấy năm luôn, họ không có để ý. Nhưng mà tự nhiên bây giờ thấy quý vị sắp đi chỗ khác, bây giờ gọi quý vị. Okay? Nên họ biết người Việt mình hay ngại. Nếu mà khi đó mà người agent của mình người Mỹ ha, and they call you, and bây giờ mình không nói, you're okay. Nhưng mà người Việt gọi cho người khác, tự nhiên mình ngại. And I have to tell them. Hồi trước giờ họ không có để ý đến mình, họ không lo cho mình, họ không có phục vụ, họ không có service cái policy. Bây giờ họ sợ mất, bây giờ họ mới gọi cho quý vị. Như vậy là any decision you make, that's on you. Okay? Bởi vậy mình đã make một cái mistake rồi đó. Mistake thứ hai là mua lâu rồi mà không có ai để ý, mà mình cũng không hỏi gì hết. Khi mua mình đã không hỏi rồi, không hiểu, không hỏi ký tên mua. Rồi không để ý, rồi bây giờ nhìn lại thấy lỗ. Rồi họ gọi mình, họ năn nỉ hoặc là họ nói gì đó, mình ngại thôi, mình stay luôn cho nó khỏe. No. That's a bad decision. Do not make another mistake. Nhưng mà just count on it. They'll send you a letter and your old agent may call you. Nhưng mà they may not. Có thể là bây giờ là they không care luôn, they không, you know. Nhiều lúc khi mà mình transfer over, nó bắt mình là phải ký giấy bằng tay. Bây giờ đó mình làm việc e-signature, digital signatures, we do a lot of that. Nhưng mà when you transfer money from one policy to another, they will require a handwritten signature. You want that. Cho nó bảo đảm thôi. No big deal. 1035 exchange, what is it? That's when I say we roll over. Cái này là cái tax code. Okay? Cái tax code, bởi vậy khi mà quý vị roll over đó, dù cho cái tiền trong đó, nếu mình lấy ra mình phải đóng thuế, nhưng mà tại vì quý vị roll over, mình không đóng thuế. Do I have to report 1035 exchange on tax return? Sometimes, yes, you do. Okay? Nhưng mà sometimes mình không phải là cái người mà làm cái reporting. Nhưng mà nếu mà cái hãng cũ nó gửi cho mình cái 1099 form, thì mình đưa cái đó cho người làm thuế. That's it. It's reportable, but it's not taxable. Hai cái khác nhau. Tại vì mình làm theo hợp pháp thì phải có giấy tờ chứ. Nhưng mà không phải thuế đâu nha. Nên quý vị đừng có là hiểu lầm và quýnh lên. A 1099R form. Mình đưa cho người khai thuế. That's it. Not taxable. Như vậy là you do not owe tax. A lot of people ask me, can I have more than one policy? Yes. Ooh, yes, you can. In fact, like I have 3. Danny has 3. Right? Nhiều người có nhiều policy là tại vì họ mua một cái, họ là tiền tử thôi. Mình không có rờ đến cái tiền đó. Sau này mình mất, chắc chắn là cái tiền tử đó nó về con mình. 2, họ có tiền bệnh. Maybe họ lo là sau này nếu mà mình bệnh, mình cần tiền. Okay? Long-term care coverage đó. For long-term care issues. Yeah? Thì trong đó mình không có rờ đến nó. Nếu mà mình bệnh, mình có cái tiền đó mình xài. Còn như nếu mình không bệnh, mai mốt mình lấy ra, mình xài thôi. Okay? Nhưng mà that's extra protection. Và họ có thêm một cái nữa. Cash. Đầu tư thôi. That's why I just got another one. Là mình biết mình đầu tư theo kiểu này, mình không đóng thuế. Trời ơi,
Cái này mà mình làm cách đây lâu lâu lắm rồi, bây giờ mình đỡ lắm rồi nha. Thì just like the one I showed you before. Cho cái cô khách hàng này nè. Cô 41 tuổi. Cô không bỏ vào IRA, cô không bỏ vào cái 401k. Cô bỏ vào cái IUL. Sau này cô sẽ lãnh ra 102.000 mấy đó. A lot. Tax free. Tiền về hưu. Rồi bây giờ quý vị có cách nào khác được như vậy không? No, you don't. No, you don't. Okay. When should I cancel my old policy? Khi Leyna làm việc với khách hàng, á, khi mà họ biết là họ đang lỗ bên đó, họ rất là, oh my God, I want to cancel. Nhưng mà khi nào mình cũng phải có một cái hợp đồng mới trước khi mình bỏ hợp đồng cũ. Always, nhá. You never know what's going to happen. Do not cancel until you have a new policy. Còn như nếu mà mình roll over, mình làm cái exchange á, thì hai hãng nó làm việc với nhau. You don't have to worry about anything. Là cái hãng cũ nó gửi qua hãng mới, and then you have new coverage and you don't have to pay the old company. Nhưng mà nếu quý vị không roll out over, hoặc là mình mua thêm cái mới, có thể mình hủy bỏ cái cũ. Khi nào mình cũng đợi mình có cái hợp đồng mới trước khi mình cancel. Okay? So after your policy is in force. Remember, after your new policy is in force. Do I owe taxes if I take out money on my life insurance? Yes, if you surrender the policy or take out a withdrawal and on the gains only. Nếu mình hủy bỏ, hoặc là khi mình lấy tiền ra, mình kêu nó là withdrawal, và mình lời, thì mình phải đóng thuế. Sorry. Còn không, nếu mình do cái roll over, hoặc khi mình lấy tiền ra, mình kêu là a policy loan. Mình đang mượn tiền nơi mình mượn tiền từ cái hợp đồng, không thuế. Hoặc là nếu mà quý vị lỗ, dĩ nhiên là không thuế rồi. Rồi, correct your course. Have you seen this? Quý vị hiểu cái này là sao? Bây giờ, take a look. Là sao đây? Quý vị biết khi mà mình bay đó, nhiều lúc cái người pilot họ có thể bỏ vào cái autopilot. Okay? Nếu mà họ move qua một chút thôi, thì ban đầu đó, that's okay. So if you go off course, just a little bit, okay? Like maybe 2% off course. In the beginning, it's okay. Nhưng mà the longer you go, the more off course you are. Quý vị hiểu không? Mình đang đi sai đường. Lúc ban đầu is okay. Yeah? Nếu mình đang lỗ nha, lúc ban đầu is okay. Mình tiếp tục đi, nó sẽ càng ngày càng tệ hơn. Nên quý vị coi lại hợp đồng. Đừng vì mình đóng vào đó mấy ngàn đồng rồi mà mình không có correct your course. Mình không có là bẻ cái how do you say it? Có ai nói dùm đi. Mình bẻ cái tay lái lại đó. Đấy. Đừng vì tiếc mấy ngàn đồng mình đã đóng vào, hoặc là mấy ngàn đồng tiền fee đó, tiền surrender fee đó, mà mình để. Mình tiếp tục đi đường sai thì càng lâu, mình càng lạc xa hơn nè. Quý vị thấy không? That's what that means. So correct your course. Just because you've already put money in there, and man, you hate to lose money. And you should. I hate to lose money. But just because you hate losing the money that you've already lost doesn't mean you should ignore it, because when you ignore it, the longer you let it go, the worse it gets. The longer you let it go, the worse it gets. A lot of people don't understand what you pay in premium and what your insurance costs are two separate things. Just because you're paying cheap doesn't mean that your insurance is cheaper.
nhá. Cái tiền mình đóng và cái tiền bảo hiểm của mình là hai cái hoàn toàn khác nhau. Không phải là một người trả, hai người 64 tuổi cũng là sức khỏe giống nhau. Một người trả 100 đồng, một người trả 1.000 đồng. Mình kêu là trời ơi, hợp đồng tôi nó rẻ vậy, hợp đồng chị mắc vậy. That's not how it works. Mình đóng vào ít, nhưng mà càng ngày mình lớn tuổi thì cái cost of insurance nó càng cao. Nên nó sẽ kéo từ cái tiền mặt của mình. They will pull from your cash value. That's why your cash value is going down. That's why nếu mình có khả năng mình đóng dư, mình đầu tư. Mình lời nhiều sau này đó, bây giờ nó kéo, mình vẫn lời. Ok? Quý vị mua bảo hiểm, người ta nói là sau này chị cần, chị lấy tiền mặt trong này nào, chị lấy ra chị xài. Oh, great. Nhưng không có ai hỏi là bao nhiêu. Nên bây giờ nhiều người thật sự có tiền mặt trong đó, nhưng mà nó ít thua cái tiền mình đóng vào là sao? Okay, so you have to find out. Oh my gosh, ask questions. Ask questions. So I hope you learned something. If you have a policy, if you still don't know how to read it, I can help. Okay? You just email me and I can help. So remember, life insurance is not a one-time purchase. You think it is, but it's not. Find a professional you can trust. Understand contestability and surrender charges. Understand when it matters. Because if you're buying life insurance, you have no plan to quit, then your surrender charges don't matter. To me, I don't care. Okay? Nhưng mà khi mà mình làm hợp đồng, you have to look to see what you're getting for your money. One thing I forgot to show on here. There's my email if you need help. One thing I forgot to show on here is that the policies that I write, I include the policy charges. I include the policy charges. Như vậy là Leyna cho quý vị thấy luôn, mỗi năm nha, từ bây giờ đến khi quý vị 120 tuổi luôn, mỗi năm nó sẽ kéo ra cái tiền phí bao nhiêu. I show you. Nên khi mà when you're looking at the fees, you need to compare. Obviously, if you compare to the first year, yeah, it's expensive. Mình mới đóng 1.000 thôi mà mình mà mất là nó đền cho gia đình 1 triệu. Of course it's expensive. So you have to know what you're looking at, how to compare it. Okay? Mình compare sau này nè. Okay? Mình compare khi mình 70 tuổi nè. Mình đóng vào bao nhiêu? Nó lấy ra bao nhiêu? Rồi nó credit mình bao nhiêu? That's important. Okay, so I show you that. So don't let someone else just talk like, just repeating stuff that they heard, nhưng mà they don't know what they're talking about. Don't let them scare you out of making a good decision. Okay? So if anyone has any issues, please just email me and I can show you on your policy. I can show you what all the numbers mean. Okay? This is cute. Ignore mấy con fox. That's very cute. Thank you so much. Nhưng mà thật sự đây là một cách để Leyna trả lời cho mọi người luôn đó. Và Leyna nói cho quý vị biết trước. Tại vì nhiều lúc I know that khi mà mình không hiểu, mình không biết, mình rất là sợ. Mà quý vị biết không, khi mà mình sợ đó, mình hỏi ý kiến người khác ha. Nhiều lúc họ nói tốt, họ nói hay, mình không có nghe, nhưng mà họ nói xấu mình nghe liền á. And that's human nature. So you're asking for someone's opinion. Oh, they can tell you, oh, I think it's great. And okay, then you ask someone else. But you ask one person and they tell you, oh my God, that's a scam. Don't do it. And then you listen to them. But they don't know what they're talking about. So please get educated, get information, real numbers. Don't just listen to people talk. Okay? Nên anyway, nếu mà quý vị nào mà coi trễ ha, lát nữa cái video này xong á, quý vị coi cái phần đầu.
cái phần đầu quý vị coi cái người agent kia họ nói thì đó là câu trả lời của Leyna là vậy đó. Mình đã thấy rất là nhiều hợp đồng quá trời vô lý, nhưng chưa dám nói cái câu là cái người đó gạt chị đó. Chưa bao giờ luôn quý vị ơi. Họ làm việc sao mình đâu biết đâu. Cái trường hợp khi đó thật sự mình đâu biết đâu. Mình chỉ biết bây giờ. Mình chỉ biết nhìn con số. Mình chỉ biết là bây giờ có những cái kế hoạch khác tốt hơn cho người khách hàng này hay không. That's it. Ok? Còn hồi xưa cái người kia làm sao làm mình không biết. Nên mình không nói. Còn đây á, okay, that's it. So wait a second. Let's get a little music. That's a lot of information. That was a lot of information. I hope you, okay. Calm down, everybody. I hope you learned something. Yeah. Thực sự đây, Leyna làm là tại vì Leyna muốn giúp cộng đồng mình. Rất là nhiều người mua, không hiểu cũng mua. Nha. Và sau này họ bị lỗ, họ không có biết đường nào để đi. Họ không biết là có đường để đi. Okay, you're not stuck. Okay, không có gì mà quá trễ đâu. Ngoài ra khi mà mình đổ bệnh, khi mình sắp chết, khi mình chết rồi, khi đó mới là quá trễ. So, please contact me. I can help you. And thank you, Phát. Thank you all so much. And just like I told người khách hàng này, this is my information. Nếu quý vị coi, quý vị thấy, quý vị hiểu, quý vị có những câu hỏi và những cái câu trả lời của Leyna là ok, hài lòng, ok. Còn không, that's okay. That's okay. Good luck to you. Okay? Good luck to you. Very often I have to say no to people. Mình thấy người ta có vẻ không hiểu hoặc là nghi ngờ, whatever. Thôi, không làm đâu. Don't need it. Okay, I love you everybody. Thank you so much. We'll see you Thursday. Okay, Katie. Okay, chị Minh Châu. Have a good night everybody. And have a great day in Vietnam. Bye.